Xin chào các bạn nhá. Hôm nay mình sẽ chế một chiếc boomerang tự động bay lên ấy. Thì mình vô tình xem được một video của bạn Lâm Vlog có review một cái sản phẩm boomerang điều khiển từ xa, thì mình thấy nó cũng khá là đơn giản, nên là hôm nay mình quyết định mình thử làm một cái để xem nó có bay được lên không. Nếu cái này mình mà làm thành công thì mình sẽ làm một cái video tiếp theo, làm một cái boomerang nó to hơn, sử dụng động cơ 180 và điều khiển từ xa. Thì ở video này mình sẽ không làm điều khiển từ xa nhá, mình sẽ sử dụng một cái mạch này có ấn hẹn giờ. Ví dụ mình ấn một cái thì nó sẽ bay khoảng tầm 15-20 giây, nó sẽ tự động ngắt và rơi xuống. Để mình chế nó thành công thì đã, nếu mà thành công thì mình sẽ làm một cái phiên bản nó to hơn. Mình sử dụng một cái động cơ này có LED 720 và một cái cánh quạt luôn. Đấy. Và một tấm xốp nữa để làm 3 cái cánh cho nó bay lên. Đấy, cái này khá là nhẹ nhá, một tấm thế này thôi nhưng mà nó nhẹ cực ấy. Hôm nay ở chỗ mình khá là ồn, chim chóc nó kêu, chắc là các bạn cũng nghe được ở trong video ấy. Nên là có khi mình sẽ cắt tiếng ở video, xong rồi đoạn nào mình cần chỉ thì mình sẽ chỉ cho các bạn nhé. Trước tiên mình sẽ vẽ và cắt 3 cánh giống nhau, y hệt như nhau luôn. Đấy. Khoảng tầm một gang gì đấy, một gang tay thôi.
Ok thì mình đã làm xong rồi. Mình có một cái nâng cấp nhỏ ở đây là mình chế lại cái mấy con phét này, mấy con transistor này để cho cái động cơ này nó khỏe hơn. Thì mình test thử cái này nó chỉ bay khoảng tầm từng này thôi, 10 cm gì đấy. Mình sẽ gắn thêm một động cơ nữa để xem nó có bay cao hơn nhá. Còn cái này mà bấn thì nó chỉ bay khoảng tầm được 10 cm thôi. Đấy. Ui. Nó bay khá mạnh các bạn ạ. Nhưng mà mình không thể test ở đây được. Đây. Đứt tay mất rồi. Cái này nó bay khoảng tầm được 10 giây gì đấy là nó tắt. Nhưng mà nó bay thấp thôi, nó bay chỉ khoảng tầm từng này thôi. Nên là mình gắn thêm một cái động cơ nữa để xem nó có bay được cao hơn không. Mình sẽ gắn vào đây thêm một cái nữa. Nếu không được mình sẽ gắn 3 cái nhá. Mình cứ gắn 2 cái đấy để cho trọng lượng nó nhẹ. Mình có một lưu ý đây nhé bạn. Hồi nãy thì mình khoan 2 con ốc vào để cho làm cái tròng tâm 3 cánh nó bằng nhau ấy. Bây giờ mình gắn thêm một động cơ nữa nên là mình sẽ tháo ra. Đấy, mình tháo con ốc này ra để cho cái trọng lượng nó bằng nhau. Nói chung các bạn làm sao mà 3 cánh này nó để lên cái tâm ấy nó bằng nhau được, không bị lệch cánh nào, lúc bay lên thì nó sẽ bay được thẳng hơn. Bên này mình sẽ thêm một con ốc nữa này để cho nó cân bằng với cái mạch này. Đấy, mình sẽ vặn thêm một con ốc ở đây. Vẫn yếu các bạn ạ. Phải thêm một động cơ nữa cơ. Cái này nó chỉ bay được khoảng tầm 20 cm thôi. Tầm này. Mình sẽ thêm một cái nữa nhé. Máy quay thôi. Máy quay thôi.
Ok, như vậy mình đã làm xong rồi. Thì cái này lắp thêm một motor nữa thì nó cũng bay cái tầm đấy, cao hơn một xíu thôi, khoảng tầm hơn 20 cm một xíu. Mình nghĩ là cái này chắc là mình làm nó nặng quá. Thứ hai nữa là cái cánh nó to quá hay sao ấy. Để tí nữa mình thử cắt ra mình thử xem nó có bay được cao hơn không. Hoặc là ba cái motor này nó đẩy yếu, nhưng mà mình thấy nó đẩy mạnh mà. Cái này nó đẩy mạnh phết đấy, mình giữ tay thế này nó đẩy xoay tròn luôn đấy. Chắc là do cái thiết kế của mình hoặc là do nó nặng quá nó không đẩy được lên nữa. Chắc là phiên bản sau mình sẽ chế động cơ 180, sử dụng tay điều khiển để cho nó khỏe hơn. Chứ phiên bản này mình thấy nó bay yếu quá, bay khoảng được 20 cm. Nói chung cái này chỉ chơi vui thôi. Mình sẽ nghĩ và chế tạo ở cái phiên bản tiếp theo nhé. Thì các bạn có thêm cái sáng kiến gì về cái con này, các bạn cứ comment bên dưới video nhé. Mình sẽ lọc cái comment của các bạn và sẽ làm một phiên bản sau cho nó tốt hơn. Còn bây giờ kênh Mr Chế chúc các bạn thành công. Nhớ đăng ký kênh để xem những video tiếp theo nhé. Chào các bạn.